Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món ăn rất là thú vị, chân giò lợn kho tàu các bạn ạ. Thực phẩm chính gồm có đây là chân giò lợn hay giò heo lợn. Ta đã làm sạch rồi, cạo sạch, rửa sạch. Tiếp tục để làm cái món kho tàu thì ta phải đi làm các cái nguyên liệu kèm theo nhá. Đây cái thứ nhất gồm có hành khô, tỏi này, ớt này và hạt tiêu, nước mắm, tương ớt, nước tương và đường. Đây là mì chính. Đây là ngũ vị hương và các gia giảm phụ kiện như rau kèm theo. Bây giờ tôi xin thái cái hành khô trước nhá. Ta không thái nhỏ quá các bạn ạ, vì ta còn phải tẩm ướp cho chân giò heo nó phải là ăn màu đã. Ngon hay không là ở cái vị màu này. Ta thái tỏi cũng vậy. Đây ta cho ớt nhá, ta thái ớt. Bây giờ ta sẽ cho vào vào chảo ta chiên dầu nhá, để cho nó thơm lên đã. Bây giờ tôi gióm lửa rồi, bây giờ ta sẽ cho chảo lên nhá. Các bạn nhớ là ta phải cho thật nhỏ lửa, chứ không được cho to lửa đâu. To lửa là không ăn thua, nó cháy mất ngay. Ta cho một chút dầu, ta chỉ cho vừa thôi. Đây, ta đổ tất cả cái hành này vào. Ta phi cho nó thơm lên đã. Các bạn nhớ là ta cho đây, nước hàng vào đây. Đấy, ta cho nước hàng vào. Rồi, các bạn đã thấy màu được chưa? Ta cho một chút nước mắm nha các bạn nhá. Ta cho nước tương. Ta cho một chút hạt tiêu. Ta cho ngũ vị hương. Các bạn nhớ là khi cái nước hàng ta để nó hợp lý rồi. Rồi, ta cho một chút nước vào nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ đặt cái miếng thịt chân giò heo vào. Đấy, các bạn làm sao phải xoay được là hợp lý. Ta vẫn phải đun cho nó thật là ngấm, thật là ngấu. Lúc nào nó chỉ có sôi nhẹ thôi các bạn, đừng nên cho sôi nó to quá là nó cháy ngay. Các bạn nếu như ở nhà các bạn mà dùng bằng bếp điện là tiện nhất. Đã lăn tăn sôi ở đấy các bạn. Đấy, ta phải đẩy cho thật đều. Vì miếng thịt này là miếng thịt rất là to. Khỉu lợn này rất là to đấy các bạn. Đấy, ta lại phải dở đều. Đấy, các bạn đã nhìn thấy màu chưa? Khi ta chế nước vào sấp với cả miếng thịt chân giò này thì lúc đấy ta mới đem hầm. Đấy là cái miếng giò heo này tôi đã tẩm ướp được 2 tiếng rồi đấy các bạn ạ. Các bạn nhìn này, phải lật liên tục này để cho cái miếng giò heo này thịt nó vừa săn mà màu là vừa đẹp. Khi ta chế nước nó không phai ra nữa. Ta lại phải dựng lên đấy, vì miếng này là to đấy nhá các bạn nhá, lại phải dựng lên để lấy cái đầu mặt dưới, xong người ta lại úp cả cái mặt này nữa. Mặt nào chưa có đủ màu ta phải úp hết xuống dưới. Món giò heo này làm thì ta kho thì thật quả là thời gian là hơi bị tốn đấy. Đấy, ta cũng phải tưới đều lên, vì đây là nước sôi rồi mà. Vì nếu như mà ta đun vào cái nó rộng hơn ấy thì ta mới có thể là, nhưng mà ta làm cái này là đánh màu cho nên là miếng giò heo này là to cho nên nó không ngấm được hết ở các cái cạnh.
thì ta phải tiếp tục ta phải làm cho nó ngấm bằng hết thôi, ngấm đủ thì cái màu là mới đẹp. Khi bắt đầu ta cho vào kho thì nó sẽ không phai màu ra các bạn. Đây ta trưng cái nước màu này lên là rất sánh các bạn. Đấy, rất sánh. Đây là tôi chế thêm nước một chút ở đây nha. Đấy, cái nước màu đây các bạn. Để ta đánh màu, không nó cạn hết rồi. Các bạn nhớ là cái món này là phải cơ bản quan trọng nhất là ta phải làm nước màu. Đấy, thịt nó sẽ bắt hết tất cả các cái màu mà ta đã ướp. Miếng chân giò này nó quá to. To quá. Sau ta phải linh 2 tiếng nữa cơ. Khi cho nước vào ta phải linh 2 tiếng đấy các bạn. Tất cả các hương vị thơm nó đã được ngấm vào trong này. Đấy, cho nên là quan trọng nhất là cái bước này thì miếng thịt nó mới thơm ngon mà nó có màu sắc rất là đẹp. Ta sẽ dở lên một lần nữa là được. Đấy, ta dở lên một lần nữa xong rồi ta sẽ chuyển lồi. Cung đoạn này là ta đã nằm màu xong rồi các bạn ạ. Đấy, các bạn thấy là thời gian nằm màu cũng đã tương đối đủ rồi. Miếng thịt nó đã săn màu rất là đỏ đẹp. Ta cho sẫm quá thì về sau nó cháy không được đẹp. Thế nhưng tôi sẽ chuyển sang nồi gang. Đấy, rất là hợp lý rồi. Bây giờ ta bỏ chảo ra, ta cho cái xoong thịt vào nha để ta kho đây. Đây, các bạn nhìn này. Đây. Đấy, đồng thời ta phải cho nước. Các bạn nhớ là phải cho nó sấp cái mặt thịt này đấy các bạn ạ. Đây là nước ở chảo đây nhá. Tôi phải chắt như thế này để cho không cho tất cả các cái hành, các cái bã, các thứ nó vào đây làm gì để cho nó đục ra. Ta chế nước cho nó sấp mặt thịt nha các bạn nha. Đây, các bạn nhìn em. Bây giờ ta cho đun lửa to lên. Khi đun lửa được to rồi thì ta cho nó vừa phải âm ỉ thì thịt nó sẽ chín đều từ trong ra ngoài mà nó không lát. Chứ ta đun to quá thì sẽ bị lát. Trong nó lại không được kỹ. Khi ta đun sôi xong ta đậy vung nhá các bạn nha. Khi nó sôi lên thì các bạn nhớ là ta lại lật. Cứ 10 phút sau ta lại lật, cứ 10 phút sau ta lại lật. Cho nên miếng thịt nó sẽ được đều. Tôi sẽ mở ra xem nhá. Đấy, như thế này là đã chín rồi các bạn ạ. Tôi đã linh từ lúc coi như thế là hầm 2 tiếng ấy để các bạn. Nhưng các bạn hãy nhớ là đun cái này thường xuyên phải lật. Nếu không lật ở cái bì này nó chảy nhựa ra là cháy ở dưới nồi. Đấy, cho nên là ta phải đun nhỏ lửa. Đây là tôi đun thủ công bằng bếp lửa. Thì cứ thường xuyên là phải dở đấy các bạn. Đây các bạn nhìn này, miếng thịt nó đã co vào rồi. Đấy, nó co rúm hết cả cái, nó dư cái đầu xương của cái chân giò này rồi. Đấy là 2 tiếng rồi các bạn. Đun phải hợp lý, lửa đều, có điều kiện đấy, đun bằng nồi áp suất cho vào bếp điện thì các bạn cũng thường xuyên là phải thỉnh thoảng phải dở, nếu không như đun to lửa quá là nó sẽ cái bì này nó chảy nhựa là nó sẽ cháy, nó khê ở dưới đáy xoong. Đây các bạn nhớ nha. Cái kho truyền thống thì các bạn nhiều nơi cũng đã làm, nhưng mà chúng ta làm theo cái kho của tàu, gọi là thịt chân giò kho tàu. 2 tiếng đấy ta hầm là coi như thịt lợn nó đã chụt được vào, nó đã chín rồi các bạn. Đấy, các bạn đã thấy rồi. Tôi có thể là tôi cho ra vào đĩa nha các bạn nha. Đây, nhấc ra này các bạn. Đấy. Đây. Đấy, các bạn hãy nhớ là chỉ cho một chút nước ở dưới thôi. Đấy, ta tưới lên trên mặt như thế này để cho nó đỡ bị khô. Nó khô là nó màu của nó xám luôn đấy. Đấy. Đấy, ta tưới lên xong rồi ta sẽ cho lên mâm ăn để ta thưởng thức nha các bạn nha. Đấy, miếng thịt này rất là ngon.
Đây, tôi cắt tôi thưởng thức nha các bạn nha. Các bạn ăn thì cứ thế này là cứ thế này là các bạn coi như thế là cầm xiên là con dao là cắt đã được rồi. Con dao này sắc lắm các bạn. Đấy. Ta lấy chính nước của nó để ta chấm. Đây, tôi chấm bên này, tôi thưởng thức nha. Cái nước này của nó rất là ngon đấy các bạn ạ. Mềm lắm. Các bạn ạ, chân giò kho tàu rất là ngon. Hương vị rất là hợp lý, vừa phải. Đây này là mềm vừa phải mà thấm được đầy đủ các gia vị. Miếng thịt vừa đẹp màu và không bị khê ở dưới. Ở thôn quê thì chúng ta có thể là đun bằng củi thì đấy là hợp lý, hoặc là than tổ ong. Thế còn ở thành thị các bạn thì có điều kiện hơn, các bạn cho vào nồi áp suất, các bạn đun bằng điện. Đấy là nó sẽ hợp lý các bạn. Thời gian các bạn mà ví dụ như các bạn có nồi áp suất điều chỉnh bằng giờ, đến cái lúc mà độ 1 tiếng rưỡi nồi áp suất thì các bạn là nó tự ngắt. Thì các bạn chỉ việc cho vào nồi, sau các bạn vẫn làm được việc khác. Các bạn chỉ dành một chút thời gian thôi là các bạn làm được một cái món chân giò kho tàu này thì rất là tuyệt hảo các bạn ạ. Bạn nào ăn cay nữa thì bạn sẽ dùng bằng ớt. Các gia vị thêm thì bây giờ chỉ có rau sống các vị. Các bạn chấm vào cái nước này rất là hợp lý các bạn ạ. Rất mềm mà ngon. Các bạn nhớ nha, thường xuyên theo dõi kênh và ủng hộ cho tôi. Tôi sẽ xin giới thiệu với các bạn nhiều món rất là hợp lý, các bạn rất là dễ làm mà lại ngon, hợp khẩu vị với các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt.